cao bên này rụng trắng sân nhà em. Anh lên đường mẹ xin nắm trầu nhuộm áo cho anh, một lá trầu xanh thắm tình em chẳng phai. Bà con đến xem mùa cưới,
chân hai công, tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười ra mặt. Làm đề hình hôn cho hai con có thể và má cô. Lời đầu tiên, tôi thật sự thành thật rất cảm ơn, ghi nhận lòng nhiệt thành của bà con có bác và anh chị em bên nội chúng ta. Bởi vì nhà mọi đất thơ tấm lòng rộng mở, xin bên mình chúng ta rất thấu cảm, bởi vì trong thời tiết rất là nóng, cho nên thì tương lai con em chúng ta, cho nên chúng ta chỉ có vui vui một chút để chúng ta làm lễ kết hôn và sau khi lễ kết hôn là lễ báo hỷ cho hai con có được thành công tốt đẹp. Vâng. Bây giờ để chờ xin ý kiến phát biểu của đại diện kết nối. Vâng, xin trân trọng cảm ơn đại diện kết nối. Kính thưa quý cụ, quý bà cùng tất cả bà con anh em cô dì chú bác nội ngoại bạn bè gần xa của hai gia đình của nhà cháu. Hôm nay được sự thống nhất của hai gia đình, chúng tôi tổ nhà gái có làm cái lễ đính hôn cùng là ngày tốt nhất và tháng thật nhất, sự phúc này là sự phúc thiêng liêng nhất của hai gia đình nói cháu. Hôm nay chúng tôi xuống đến rất là vâng rồi, thấy được gia đình đón tiếp rất chân tình, rất là chú đáo. Trước hết, cho tôi thay mặt tổ nhà gái xin chúc tất cả bà con cô bác anh em và người dân xa một lời chúc tốt đẹp, lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý phụ nhóm, quý bà cùng bà con cô chị chú bác và cựu thanh nam thanh nữ tú của hai cháu hôm nay duy trì thời tiết rất nóng thôi nói chung mà chúng ta đã mất thời gian hành phận của con cháu là vì đây không thấu có gì hơn. Tôi xin là cảm ơn cái sự là đóng góp lòng đầu của họ nhà gái. Kính thưa quý cụ quý ông quý bà các cụ gì, hôm nay là hai gia đình được tổ chức bởi hai cháu, là lúc đầu là các bạn thân của nhau sau một thời gian dài đấy cả thời gian từ cao cao được cái tín thì hai gia đình bà Tùng ông Trường ông Tùng là và ông thưa là thống nhất tình hình lễ vũ khí để hai cháu tấn thời là đây. Rất cảm ơn sự là đồng thuận của hai gia đình cũng chính quyền địa phương cho phép hai gia đình tổ chức ngày hôn lễ hôm nay. Thưa bà con cũng có gì phía dưới ký tỉnh ta đã gặp cháu tay các bạn được vô hò nhà hải đã sửa tiếp sau khi tôi xin phép một lần nữa chúc tất cả chúng ta luôn luôn dồi dào sức khỏe hạnh phúc, chúc ai cháu đón đón hạnh phúc, chúc ai gia đình kéo thân bền chặt để vun đắp xây dựng cho hai cháu mãi vui tươi để tôi xin hết. Tôi không
Vâng. À, xin phép tôi giới thiệu, tôi là Mai Tùng, là bố đẻ của là cháu Mai Tùng, và mẹ là Hoàng Thị Liên, là người sinh thành ra là cháu bố. Vâng. Lần đầu tiên cho tôi xin ghi nhận và tri ân lời đại biểu của vị đại diện bên nội mang lễ cầu cao sinh lễ xuống để nắm tay làm cái lễ kỷ hôn. Tôi xin giải thiệu cho bên ngoài chấp nhận lễ kỷ hôn. Và thưa quan viên của họ, bà con cô bác, anh chị em, bà con gần xa, quý lỗi lời người á là trái lời với vợ giải lời đã trong trong hai gia đình quyết một lòng xây dựng, hai con tôi đã có một cháu gái hơn một năm tuổi, đó là cháu Phạm Nhật Hà. Đấy, bố là Phạm Công, mẹ là Mai Thị Công. Cảm ơn con trường và con đã sinh ra một người con của đá lớn lên sau ta đi làm lao động xuất khẩu ở Hàn Quốc và là cái duyên cùng con gái của chúng tôi, đó là Mai Thị Công. Với cái niềm vui này, đại gia đình bên nội bên ngoài chúng tôi vô cùng sung sướng tự hào được làm ông cha cùng gia đình ông đường bà loạn. Vâng, lời đầu tiên đó tôi xin truyền đại gia đình bên nội chúng ta an lành hạnh phúc, thật sự nhiều tiền đi được sức khỏe. Vâng, cảm ơn. Vâng, về dự cái lễ kỷ hôn hôm nay thì theo cái tục cổ truyền là để thành hôn, nhưng mà vì lý do hai con làm ăn ở xa Hàn Quốc cho nên chúng ta làm cái lễ kỷ hôn sau đó ta làm lễ báo hỷ đúng 4 giờ chiều như theo chính thôi. Thế bây giờ cái lễ kỷ hôn này thì bên ngoài là có cái mũi qua tặng cho gia đình anh con. Thì nội dung luôn bán tính thân thế là bây giờ là giới thiệu quá thì chúng ta hai họ cho dễ xuân tức là cái qua tặng bán là một là bố mẹ cũng biết là hai ba bố mẹ của cụ tặng cho gia đình hai con. Và thứ hai là em trai Mai Hùng Sướng, là em đánh công tác xuất khẩu lao động đầu tháng cùng gửi cho bọn quan bằng tặng anh chị. Thứ ba là em gái Minh Quyên, em gái Minh Quyên quê ở Diễn Châu cùng có món quà tấm vàng hay tặng cho là anh chị. Và cũng rất là vợ chồng em Tùng Hằng, em Tùng Hằng cùng người Diễn Châu cũng có món quà tặng cho anh chị. Thứ tư là cái hồi hồi toàn hồi bằng đen hồi quán cũng nên nặng thân mới nặng thân cho nên hồi quán là có món quà cũng tặng cho bà và có một hồi là hồi chị em nữa cũng có món quà tặng cho bà. Thứ bảy là vợ chồng bà Tuấn Hằng ở Xuân Thịnh là cũng có món quà tặng cho hai bà và chị gái là Hằng Nga, chị gái Hằng Nga hai con nó qua vân tặng cho hai em và bà là Cúc Hành, bạn gái Cúc Hành ở nước ngoài cũng có mặt qua vân tặng cho là hai bà và em gái là Tích cũng có món quà bằng vàng tặng cho là cho gì và em gái là Thu Hương quê ở Thanh Hóa là của mẹ này kia hôm nay cũng vào dự những người vân cái hôm nay cũng có món quà bằng vàng tặng cho bạn Phúc và
thế là ba tuần phải ba tuần tuần ba tuần cùng xuân gì ba đứa co ba tuần đứa co cùng còn mọi qua con ta hàng cho vợ chồng cũng thế và thế là em gái thế là hai em Thảo Vân Thảo Vân đó và cùng còn mọi qua con người tặng cho là gì thì bây giờ là xin đại diện cho hai con đón nhận cái món quà lớn lao này gắn bó này kéo sơn này tình cảm này rất chân thành cảm ơn một lần nữa rất chân thành cảm ơn trong trọng tay bây giờ thì cũng thời tiết nắng quá cho nên là bên ngoài nhìn cái này cũng hơi lâu thôi thì như tôi xin phép là một ống đại diện cho cái rồi cùng tôi thôi vào thép nhà tháp nhà tâm nhân ở xa tiếp báo cáo quá cùng là đã cùng để đại tù vui vui đời và phù hộ đủ trì cho đại gia đình người ngoài chúng ta nói chung và gia đình quốc tế và Nhật Hàn ở Hàn Quốc đưa sức khỏe vui vẻ phấn khởi và làm ăn thịnh vượng thì xin mời một vị đại diện của thuyền em đi trên sông trăng sáng cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài thuyền hoa răng bao cô nàng mỉm cười xinh xắn thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta thuyền em trôi vào đêm vui khoan hò khoan tiếng hát em vang ca sông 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 xanh xanh lên tình người sông sông xanh xanh lên ước mơ thuyền em trôi về bên mới bên yên lành xuôi mái chèo vui bên thanh bình ta sống thành người làng quê ta hôm nay vui quá rước em về trên chiếc thuyền hoa chân mang giày đầu che khăn đôi môi hồng miệng cười tươi tắn chợ quê xưa thành phố mới rước em về con nước mừng vui rước em về cho bến nghỉ ngơi thuyền hoa ơi dừng đây thôi ơi khoan hò khoan tiếng hát em vang cả dòng sông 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 xanh xanh lên tình người dòng sông xanh xanh lên ước mơ thuyền em trôi về bên mới bên yên lành xuôi mái chèo vui bên thanh bình ta sống thành thơi trăng sáng cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài thuyền hoa răng bao cô nàng mỉm cười xinh xắn thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta thuyền em trôi vào đêm vui ơi khoan hò khoan
hát em vang ca sông sông. Sông sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đâu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi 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 khoan hò khoan, tiếng hát em vang ca sông sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơ.
anh công tử giàu sang. Tiếng cũng vang em có út mộng xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái cây rất bánh. Đôi trai tài gai sắc kém chi ai. Dẫn đôi lạc mong đám cưới lai rai. Trai thân bò dê. Con gái thân lợn gà. Trai tài gái sắc, trai tài gái sắc, đang cưới thì thật vui ghê. Trăm thuyền đuôi thơm, 50 giỏ lái rước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng huyên hương, 500 con gà trống, 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi. Những gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm. Thì đâu xa chuyện tôn hào dân già. Năm trăng mừng đi khắp thế gian chơi. Sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh những hành tinh, con em những trần đời. Sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Những hành tinh, con em những trần đời. Sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh những hành tinh, con em những trần đời. Đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha. Ôi à, à, à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Hai bên gia đình, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cũng rất ân tình, cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em à, anh nghĩ chúng ta, anh nghĩ chúng ta sẽ để hai nhà bàn chuyện thông ra. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất
ưng hồng. Em chưa lấy chồng thì về anh trông, không lỡ mất duyên tơ hồng. Ánh mắt anh đã trao nụ cười khẽ ngại ngùng, anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chi những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Và đi hết cuộc đời này em ơi, ta sẽ chia.